Nhưng mà mình nghĩ là với thành tích thi đấu của đội chủ nhà ngày hôm nay thì có lẽ là đen đỏ hay là trắng thì nó cũng không quan trọng lắm. Bởi vì thành tích hiện tại của San Diego Toreros đang là khá tệ. Họ đang có tỷ số cái hiệu suất là 0-7 ở WCC và record tổng là 4-16. Lỗi lâu. Hôm nay bình nhá. Hôm nay em có uống táo, biết mọi người cúng bái xong chưa hết nhỉ? Sao cam này nó giật giật làm sao ấy nhỉ? Bác nào quay phim này giật thế? Ở trận đấu này là trận đấu Blackpink hồng đen, cuộc chiến hồng đen Blackpink. Nhưng mà anh Cam cho cái hình nó đỡ giật cái anh Cam ơi. Hello Tun 268 nhá, hello mọi người. Bây giờ sẽ là tình huống tip off để chúng ta bước vào trận đấu của Gonzaga và San Diego. Kayleigh Truong, Kayleigh Truong, mờ quá. Eliza Hollingsworth, cái này tôi chịu, mờ là mờ do nhà đài. Đây là đội hình xuất phát của các cầu thủ bên phía San Diego. Với Veronica Sefrey, từ từ đã kịp đọc đâu. Chúng ta bước vào trận đấu nào. Đấu giữa Gonzaga và các cầu thủ San Diego. Đây là starting layup của Gonzaga vẫn vậy thôi. Quả ném ba đầu trận chưa thành công tới từ Thảo My. Có rebound. Đúng là hơi mờ thật. Nhưng mà chịu thôi, có mỗi một đường link thôi, không có đường link nào nét hơn cả. Ejim ở trong pen, chưa có điểm số được ghi, nhưng có offensive rebound, không được rồi. Gonzaga sẽ mặc hồng vào ngày mùng 2 tháng 2 này. Hôm nay là mùng 2 tháng 2 mà. Như là có một cái áo, đúng rồi, áo tập. Nó gọi là áo training đầu trận, áo free game. Quả ném 3 điểm tiếp theo và vẫn chưa thành công từ Thảo My. My đã có 2 tiếng thử tay từ khá sớm nhưng đều chưa thành công. Tiếng phải thấy to nhỉ. À quên. Mọi người điểm danh 25 nha, quên mất chưa điểm danh. Thảo nào chưa điểm danh nên là My ném 2 quả chưa vào. Từ bây giờ điểm danh là ném vào này. Thủ ném mid range chưa có điểm số đầu tiên được ghi dành cho trận đấu này. Thảo My để truyền dành cho Maxwell, cắt and shoot 3 vẫn chưa có điểm số được ghi. Hai đội vẫn đang chưa có điểm số nào được ghi cả. Ui, Cam dùng lắc thế. Đột phá vào trong chưa thành công. Đó là của cầu thủ mang số 22. Và đó là một tình huống trọng tài xác định là bóng lên à. Bóng lên, outbound. Và để mất bóng của Casey Newberg. Đây là Vi. Đưa bóng cho Ejim. Mở cái này thì bên mình chịu rồi, bởi vì đường link nó cũng chỉ có đến mức thế này thôi, nó không nét hơn được. Tiếp tục là Thảo My đưa bóng vào trong cho Ejim. Đây là lần gặp nhau thứ 2 ở mùa giải năm nay của hai đội. Trận đấu trước thì Gonzaga đã có chiến thắng tương đối dễ dàng trên sân nhà. Inbound là Thảo My. Eliza xin bóng. Đưa lại bóng cho Vi. 2 phút rồi hai đội chưa ghi điểm. Vẫn đang là Vi đột phá vào trong. Có khoảng trống ném mid range. Bóng tráng ra ngoài với cú ném của Thảo My. Hello Phương Anh em. Hello anh em. Hello cả nhà. Đột phá vào trong chưa thành công. Thảo My tranh chấp tương đối hustle. Có sự hỗ trợ của cả Thảo My nữa và hai chị em nhà Trương Tuy vừa phối hợp với nhau để có được cú steal vừa rồi. Maxwell mid range và cuối cùng cũng có điểm số được ghi. Cuối cùng cũng đã có điểm số đầu tiên được ghi dành cho trận đấu này và nó dành cho Gonzaga. Gonzaga đang có record là 7-0 tại WCC. Ngược lại, đối thủ đang có hiệu suất là 0-7. Điểm cầm bóng là của Sefrey. Veronica Sefrey. Có screen. Khó quá rồi. Thời gian còn 4 giây tới shot clock rồi. 3, 2 và 1. Vẫn kịp dứt điểm nhưng không có điểm số được ghi. Trọng tài xác định là bóng xuống.
Take another look at the Maxwell jump shot. Only points for tonight. Sao em không xem được á? Em thử F5 lại xem nhé. Thủ hay từ Eliza và có một cú block thành công. That is Hollingsworth and Ejim. Hollingsworth with the block and Gonzaga. Đây là Thảo Vi. Thảo Vi đột phá vào trong. Chuyển ra dành cho Eliza. Cam đang hơi rung lắc. Có khoảng trống, Thảo Vi Kaden shoot 3. Quả ném 3 điểm vẫn không thành công. Nhưng sau đó là một nỗ lực off rebound. Tranh chấp từ Ejim và trọng tài xác định sẽ là bóng luân phiên. Như vậy sẽ là bóng trở lại với San Diego. Lauren Marco double team luôn và cướp bóng đến từ Maxwell rất nhanh. Một tình huống bị phạm lỗi của Maxwell và sẽ có 2 phạt. And got trapped on the offensive end and then ended up throwing an interception. Sẽ có 2 quả ném phạt dành cho Maxwell. Ví dụ bạn ấy không xem được thì bạn ấy không nghe được cuốn nói đâu. Quên. Thế thì bạn nào đang chat thì chat hộ mình nhé. F5 lại xong rồi tìm đường link HD. Đi sang HD cho nó chắc nhé. Full HD dạo này hơi hên xui. 4-0 cho Gonzaga và cả 4 điểm đều được ghi bởi Maxwell. Casey Newbert và có nên là mọi người vẫn cứ đồng hành cùng Tổng Cẩm TV nha. Rồi, chúng ta quay trở lại với 6 phút 30 giây còn lại của hiệp đấu thứ nhất. Tỷ số đang là 4-0 dành cho các cầu thủ Gonzaga và có 2 điểm đầu tiên được ghi dành cho San Diego. Và ghi điểm là của cầu thủ mang số 23 đó là Harrison Mancao. Như vậy là có một tiếng phạm lỗi của các cầu thủ bên phía San Diego. Thảo Vi. Hai đội vẫn đang tấn công tương đối là bế tắc trong những phút đầu tiên này. Mi cầm bóng đưa lại cho Vi. Vi định chuyền bóng cho Ejim ở phía trong. Kích ra ngoài. Quả ném 3 của Thảo Mi hơi thiếu lực. Nhưng có rebound dành cho Vi, chuyền nhanh. Ejim có một pha gõ bảng chính xác. Một tình huống chuyền bóng cho đến nhãn quan cực nhanh đến từ Thảo Vi. Là bác Jigger Meister nha. 6-2. Thảo Mi hôm nay đang có tay ném chưa tốt. Ném 3 tình huống quả 3 điểm nhưng mà chưa thành công quả nào. Tình huống handoff là của Ostermeyer. Dylan Horton. Tiếp tục là Dylan Horton. Step back ném 3 khó. Không có 3 điểm được ghi. Nhưng có offensive rebound. Tài thổi một loose ball foul của Gonzaga. Foul's going to be on Yvonne Ejim. Her first personal foul. And the first có phương án thay đổi đến từ Gonzaga khi mà hai bên cùng với Kalistock sẽ có mặt ở trên sân. Đây là một tình huống no look pass đến từ Thảo Vi và Ejim là người đã có điểm số. Có khoảng trống trong một cú ném mid range. 2 điểm đầu tiên được ghi dành cho tình huống ghi điểm của cầu thủ mang số 10. Đó là Dylan Horton. 4-6. Vi cầm bóng, đưa bóng cho hai bên. Đây là Maxwell. Ejim lại đột vào pin, lần này không có điểm được ghi. Nhưng trọng tài xác định là loose ball foul đến từ San Diego. Nếu nhìn vào thành tích thi đấu có lẽ hôm nay không phải là một trận đấu quá khó khăn đối với Gonzaga, khi mà San Diego đang là một đội bóng có một thành tích thi đấu tương đối tệ. Record tổng đang là 4-16, còn record riêng ở WCC đang là 0-7. Chưa có bất cứ một thắng lợi nào ở WCC. Cứ điểm chưa thành công của Maxwell. Phản công, đường chuyền nhanh, Dylan Horton và layup airball và rebound đến từ Ejim. Thảo Vi cầm bóng lên, vẫn đang là Vi chuyền bóng cho hai bên tiến vào pin nhưng sẽ có 2 quả phạt dành cho hai bên. Hôm nay thì chúng ta không có quá nhiều trận đấu NBA, hình như là có 4 trận hay 5 trận thôi.
có 4 trận. Đang có trận đấu đáng chú ý nhất đó là Celtics gặp Lakers, New York gặp Pacers, Grizzlies gặp Cavaliers và Utah Jazz chuẩn bị gặp Sixers. Một pha thành công của hai bên. Hai bên trong thời gian gần đây cũng đang thi đấu cực kỳ ấn tượng khi được vào sân với băng ghế dự bị. Đóng góp rất nhiều. Hai pha chính xác của hai bên. Số là 8-4. Hôm nay thì quay nó hơi mờ, mọi người thông cảm nha. Cái này thì cũng cố gắng hết sức rồi, không làm thế nào cho nó nét hơn được, bởi vì trình độ quay chụp của bên kia nó có vậy thôi. Cú nắp ném mid range không có điểm được ghi. Cú ném không thành công vừa rồi là của điểm mang số 2. Vẫn đang là bóng dành cho các cầu thủ San Diego, nhưng vừa rồi có lỗi của Thảo Vy. Lỗi của Vi. Mọi người cố gắng thông cảm và xem tạm nha, bởi vì cũng không có phương án nào nó tốt hơn cả, trừ khi chúng tôi phải tự sang quay. Gespini. Kayleigh Truong's first personal and the second team foul for Gonzaga after the inbounds pass. Here's Kylie Horsemeyer, Casey Newbert over to Sheffy on the far side. Đang thủ dồn tương đối chắc đến từ Gonzaga. Gespini. Fini đột vào trong. Còn 3 giây, 2 giây, cần phải nhanh hơn. Và đó là shot clock violation đến từ San Diego. So Hollingsworth back into the game for Gonzaga vẫn đang phòng ngự cho San Diego, khiến cho đội bóng này liên tục gặp khó khăn trong những pha luân chuyển bóng. Kayleigh Maxwell, Kaylynne shoot mid range, chưa có điểm được ghi. Đúng là cả hai đội hôm nay đều đang chưa thực sự có một tay ném tốt nhất. Ông cameraman khả năng là bị Parkinson anh em ạ. Tay rung vãi, nhìn như kiểu bị động đất ấy. Chạy cắt hay, Tespini, bánh sót không có điểm được ghi nhưng vẫn là bóng của San Diego. Quyết định đột phá vào trong một lần nữa và lần này thì có 2 điểm được ghi. Đó là pha ghi điểm tốt của cầu thủ mang áo số 2. Đó là Veronica Sheffy. Hai bên được kích ra ngoài. Ta xác định là traveling của hai bên. Splitting the defense. Watch it here, just a subtle change of direction, navigating a couple Zag defenders, had the space and was able to take it. And finishing at the rim, another big key for San Diego. They've struggled with offense, they've struggled with confident scoring as of late. Finishing at the rim is going to be huge for them in this one. Vẫn tiếp tục là cú ném hỏng. Rebound từ Eliza. Thảo My nhận bóng. Thời gian của hiệp 1 còn có 3 phút nữa thôi. Vẫn là My đưa bóng lên cho Maxwell. Thảo My và Tespini. Đột phá vào trong của Thảo My. Chủ động chuyền bóng cho Eliza. Eliza bị rổ đè ở tiếng thứ nhất. Tiếng thứ hai thì cũng chưa thành công. Nhưng vẫn sẽ là bóng biên dành cho Gonzaga. Mọi người check cho mình xem đường tiếng nó đã chuẩn chưa nha. Còn đường hình thì nó không chuẩn lắm rồi. Đường hình này thì bó tay rồi. Inbound. Đó là một cú ném mid range, ghi điểm tốt từ Eliza. Điểm số thứ 10 của Gonzaga ngày hôm nay. 16. Part of what makes the Zags such a tough matchup is their entire starting five. All but one of them averages in double figures. The only one that doesn't is Hollingsworth. And she scores 9.7 points a game, shooting 43%. They really test tiếp tục là Tespini và crossover trước Maxwell. Được truyền lại, đã không có nhiều khoảng trống để tung ra những cú dứt điểm. Và layup khó với áp lực phòng ngự hay từ Kayleigh Truong. Và cơ hội lên bóng dành cho Gonzaga được truyền của My. Cắt sút từ Maxwell. Sọt rổ đến từ tiếng ra tay của Maxwell. Cú ném của Maxwell làm gợi nhớ về Kayleigh Truong trước khi chấn thương. Hình vẫn ok à? Được. Anh em thấy ok thì ok thôi. Nhưng còn tôi không thấy ok lắm.
Afiaki. was looking for Newbert cutting but finds Sheffy instead. Sheffy. Far side wing. Sheffy at the elbow. Tiếp tục là Afiaki. Posting up. Một tình huống thả floater hay của Afiaki. Nice little reverse pivot. 8-13. Hook shot. And Afiaki's on the board Maxwell. for the first time. It's now 13-8. Mi cầm bóng. 90 seconds to go in the first. Để chuyển cho tình huống chạy cắt của Maxwell, kích ra ngoài, open three, Kayleigh Truong ném 3. Chưa thành công rồi nhưng rebound dành cho Eliza. Eliza có một pha xử lý hay sau khi có offensive rebound. 15-8. Tốc độ đã được đẩy lên cao hơn. Espini. Sheffy. Có screen đến từ Afiaka. Trọng tài xác định là một lỗi tấn công. Moving screen. Và bóng trở lại với Gonzaga. Good look at those last two buckets there from Tim Day and our production crew. You've got Brynna Maxwell, top three-point shooter in the WCC, 44%. That's also 18th in the country, so you cannot leave her alone. Eliza. Getting on the board for San Diego. She only averages a point a game so far this season. They'll need her to step up with Carr sitting with those two fouls. Vi đã quay trở lại sân. Vẫn đang là Vi. Vi đột phá. Một tình huống bị phạm lỗi và sẽ là 2 quả phạt dành cho Thảo Vi. Hiệp 1 còn 50.5 giây. Huấn luyện viên của San Diego muốn nhảy vào đánh dùm học trò luôn. Nhiều khi người ta cũng ngứa tay ngứa chân. Chiều nay anh em nào xem tennis thì có trận đấu của Davis Cup Việt Nam với Nam Phi nha. Mình sẽ làm trận đấu của Lý Hoàng Nam. Một phạt chưa thành công của Thảo Vi. Cảm giác ném của cả Vi và Vi hôm nay đều chưa tốt. Phạt 2 thì đã thành công. Điểm số đầu tiên được ghi dành cho Thảo Vi. 16-8, khoảng cách bây giờ là 8 điểm. Newbert gets Hollingsworth. Right side dribble. Và xử lý của Newbert. Afiaki. Newbert có một tình huống floater ghi điểm hay. 16-10. Đột phá rất nhanh và pha layup ghi 2 điểm dễ dàng đến từ Kayleigh Truong. Off the hand of Kayleigh Stokes. On the other end for San Diego, nice job by Horsemeyer. Just a split second, she started to cut in, saw the ball might get behind her, and then got in and scores for 2, where she is very efficient for this Torero team. That's one thing this offense is built around in the half court: create and finish high percentage twos. Chuyển vào trong, quá mạnh. Tiếp tục là pha để mất bóng của San Diego. 5,7 giây vừa đủ cho một tình huống ghi điểm tiếp theo nếu như tấn công tốt từ Gonzaga. Vi cầm bóng lên, không kịp rồi, mất luôn ạ. Em đang ở Trung Quốc. Trung Quốc tầm này hay có băng hay có tuyết lắm này. Nên là cũng khá là rét. Here in San Diego, California, West Coast Conference Women's Basketball on ESPN+. David, first quarter, a little bit uncharacteristic for the Bulldogs. Only shooting 12.5% from the three-point line, 1 for 8. But they've taken advantage of turnovers. San Diego outscoring them 5-0 on points off turnover. Thỉnh thoảng có thôi. Rồi chúng ta quay trở lại hiệp đấu thứ 2 giữa Gonzaga và San Diego, vừa có 2 điểm tính với pha layup tay trái của Ejim. Dubai thì nó không được nhiều như ở Việt Nam đâu, có thì vẫn có nhưng mà ít lắm. Such a high scoring unit, and they come out and get an easy bucket to start quarter number 2. Ejim with the quick layup. Tầm này trực tiếp về nó đẹp rồi á. Có đẹp đâu, vẫn nóng mà. Thảo Mi đột phá vào trong. Được truyền lại dành cho Ejim. Đây là Kayleigh Truong. Vi nhận bóng, được truyền cho Eliza trong pin. Vẫn là Eliza liên tục fake và sau đó là một tình huống banh shot ghi điểm hay. Thời gian gần đây thì như mình đã nói ở vài trận đấu trước, Eliza Hollingsworth đang cực kỳ hiệu quả trong những tình huống ghi điểm và phòng ngự dưới bảng rổ, kể cả sân nhà lẫn sân đối phương. Và floater không có điểm được ghi, rebound dành cho Gonzaga. Đùi lợn 112 củ á? Có. Gà Dubai khác gì á, ăn nó hơi bở quá. Ăn nó không được chắc thịt bằng ở Việt Nam.
hơi công nghiệp. Ném 3 ngay từ Eliza, thành công. Điều cắt đen sút rất nhanh từ Eliza sau đường chuyền của Thảo Vi. May thì có một chương trình đặc biệt hơn dành cho Curry và cầu thủ của WNBA, đó là Sabrina Ionescu. Đây là cuộc so tài của có lẽ là hai cầu thủ ném 3 hay nhất nội dung của mình. Với Curry là của nam, còn với Ionescu là của nữ. San Diego basketball after the shot. Courtney Riston had just checked into the game for the Toreros. 29 Tết là mấy giờ? Cái này mình cũng chưa check nha. Ném mid range chưa có điểm được ghi dành cho San Diego. Nhưng trọng tài thổi loose ball foul của Gonzaga. Sabrina đang ăn bánh bếp rồi á. Ra kèo này hơi khó cho Curry. Thắng cũng khó mà thua cũng khó. Không biết là Curry sẽ định làm gì. Một lỗi tấn công đến từ San Diego. Không biết là turnover thứ bao nhiêu rồi. Độ phòng mét 8 nhá. 29 cũng tất nhiên á. Thì vừa cúng vừa xem. Được mà. Eliza. Trọng tài vừa xác định là có lỗi tấn công của Eliza khi có cái cùi trỏ va vào mặt của cầu thủ mang số 22 bên phía San Diego, đó là Casey Newberg. Những vô tình của Eliza thôi, nhưng trọng tài vẫn bắt lỗi. 2 tuần nữa Rotterdam có Medvedev xin Rublev, Buenos Aires còn Alcaraz. Cái này thì tùy trận, chọn trận mà làm thôi. Có ai Việt Nam đánh trận này tên gì á? Có Trương Thảo My và Trương Thảo Vi. I think Cindy Fisher is asking the officiating crew if they might take another look at that one. She had just gestured, moving her elbow out left to right. Seems like they're not going to go ahead and do that. But one thing you love about Casey Newbert, alone đang hơi bị vụng, có khá nhiều tình huống bóng chết. Thời gian còn 8 phút. Đang cầm bóng là Fini. Đây là Sheffy. Tên SPD. Vẫn đang tương đối khó trong khả năng luân bóng của San Diego. Họ luôn luôn phải đánh đến những giây cuối cùng của shot clock tấn công. Đường chuyền ra và mất bóng rồi. Và cướp bóng là của Thảo Vi. Vi vẫn đang cầm bóng lên, đường chuyền cho Ejim. Rất hay. Những đường chuyền của Thảo Vi này đang đạt chất lượng cực cao. Và Ejim một lần nữa là người được hưởng lợi. 26-10, khoảng cách đang dần được nới ra. Đang có tới 8 turnover của San Diego, gấp 4 lần Gonzaga. Bác già sút vào ổ điện xong thì hình như là hỏng ổ điện luôn hay sao ấy. Nên là không lên được trận nữa. Block hay đến từ Ejim. Thảo My có bóng, pull up ném 3 thành công và and one dành cho tình huống ra tay của Thảo My. Không vào thì thôi chứ một khi đã vào là 4-point play. Mi2 giờ bách chuyền bóng từ Thảo Vi và Thảo My nhận bóng cầm lên. Sau đó là một quả ném 3 kiếm về 3 điểm tính và một quả ném phạt. 4-point play. Cơ hội cho một cú 4-point play của Thảo My. Ở đâu bóng rồi? Vào rồi. Thành công rồi. Sao quay cái đoạn bóng vào rổ thì không quay? Ngoan sinh yêu của chúng ta đây rồi. Câu này chen phết đấy. In the quarter, and it's 12-0 Bulldogs here in the first 3 30-10. minutes into the second quarter. Chuyển vào trong và thủ hay đến từ Brynna. Khoảng cách là 20 điểm rồi. So an inside pass to Newbert gets knocked away. It's last touch by Gonzaga. And San Diego will inbound it underneath the basket. Sheffy running out of time finds Newbert in the front court. Chuyển dành cho Newbert. Beyond the arc. Đây là Sheffy. Sheffy to take control at 10 seconds on the shot clock. Sheffy off of the screen. Sheffy đang có một pha luân bóng nó không được mướt cho lắm. Đường chuyền ra, quả ném 3 điểm. Rất thiếu lực. Liên tục là phải những điều tấn công khi mà shot clock gần khép lại và cướp bóng từ hai bên. Thảo Vi cầm bóng lên.
hãm phanh lại, đường chuyền dành cho Maxwell, các đen sút hơi lệch rồi. Nhưng có rebound dành cho Ejim. Rất quyết liệt và có lẽ sẽ là bóng luân phiên. As they will get the benefit of the alternating possession, down 20 as I mentioned, 6:15 Lại là chuẩn bị to go bỉm in với the bô. second. Bóng trở lại với San Diego. Sheffy, Horstmeyer, Vesicki. Seen Vesicki for the first time. Chuyền after the của last Vesicki. timeout. Newbert Tiếp tục back là to Vesicki Vesicki. near side arc, dribbles it back and now between their legs. 10 seconds on the shot Vẫn clock. đang cố luân bóng nhưng mà lại tiếp tục là những cú ném ở khoảng cách từ dưới 10 giây. Lần này thì có 2 điểm được ghi dành cho Sheffy. Thảo Vi, một phá vào trong của Vi. Vi vẫn đang làm tốt nhiệm vụ luân bóng và phân phối lối chơi dành cho Gonzaga. Đường chuyền vừa rồi hơi khó của Bree. Mi đang tạm thời ra nghỉ nhé. Đường chuyền Vesicki. Vesicki tiến vào trong và layup không có điểm được ghi và rebound dành cho Ejim. Tốc độ của Ejim. Bên cạnh đang có Bree. Quá hay với một tiếng Eurostep vừa rồi của Ejim. Footwork rất mượt. 32-12. Sheffy chuyền vào trong, vẫn đang là bóng của San Diego. Kayleigh vừa có quả ném khăn. Nghệ vậy chứ. Ném 3 điểm. Nhìn khá oằn ngoại và đương nhiên kết quả không ngoài dự đoán. Đó là e-ball. Chúng ta cùng xem lại tình huống Eurostep này của Ejim. Bước đi rất đẹp. Coordination and a nice easy layup. We mentioned before the skills for a player at 6'1" and women's college basketball they have the tiếp tục là Vi open rồi, đột vào trong và chắc chắn là 2 điểm tính dành cho pha bánh shot vừa rồi của Thảo Vi. Điểm số thứ 3. 34-12. Khoảng cách đang dần được nới ra. Khéo hết hiệp này khoảng cách 30. Quả ném 3 điểm không thành công của Vesicki. Rebound từ Bree. Vi cầm bóng lên. Đường chuyền cho Bree Salabian. Bình tĩnh đưa bóng lại cho Maxwell. Ngắm bắn ném 3 điểm không thành công. Nhưng có offensive rebound. Hai bên là người lay up nhưng cũng chưa có điểm được ghi. Trận này dễ thế á? Dễ mà. Đội bạn đang record 07 thì chả dễ. Chuyền ra ngoài. Sheffy. Anh em nào đang xem được thì hướng dẫn lại bạn KSUE 9795 xem lại giúp mình nhé. Newbert, Vesicki một cú ném 3 nữa. Và lần này thì đã có 3 điểm thành công của Vesicki. Đội bạn ném được có 3 màn mừng như kiểu vô địch vậy. 34-15, các em 19 điểm. Suất 3 của hai đội đang tệ như nhau. Bên 16, bên 20. Thảo Vi, đường chuyền nhanh và hai bên là người hưởng lợi trong tình huống chạy cắt vừa rồi. Một pha cắt đáy sau đó thì là một đường chuyền nhanh đến từ Thảo Vi. 36-15. Thời gian của Q2 còn 3 phút 20 giây. Horstmeyer. Vẫn đang là Horstmeyer đưa bóng cho Sheffy. Sheffy và Bree. Một cú ném khó và không có điểm nhưng có rebound. Vẫn không có điểm được ghi. Trọng tài xác định có lỗi của Gonzaga. Là đang được xem lại tình huống đem với N1 của Thảo My. Với một quả ném 3 có lẽ là cũng không gần. Brynna Maxwell will get her first personal foul, and Gonzaga will have their 4th team foul of the quarter. Claire Gallagher. Gallagher. The game finds Hassan Ronkar, who we haven't seen at all in the second quarter due to her 2 fouls already. Tiếp tục là Gallagher. Cú ném 3 ngay của Gallagher thành công. Cú ném sót rổ của Gallagher. Gallagher này không biết có họ hàng hang hốc nào với Conor Gallagher bên Chelsea không? Thảo My. Destiny Burton cũng đã vào sân. Đột phá rất nhanh. Đường chuyền ra dành cho Kayleigh Truong.
Kayleigh Truong lại ủi vào trong, một cú ném hơi khó. Cách đang là 18 điểm tấn công dành cho các cầu thủ bên phía San Diego. Phòng ngự hay và trọng tài xác định là bóng luân phiên và bóng lên dành cho Gonzaga. Will force a jump ball which favors Gonzaga. Well, 2 seasons ago, Gallagher, 37% three-point shooter at Lafayette. Much like Dylan Horton, who transferred over from Florida A&M. Eliza. She was an all-SWAC performer. 2 phút 15 giây cuối của hiệp đấu này. Chuyền dành cho Mi, có khoảng trống chưa ném, chuyền cho Maxwell. Maxwell cũng có một cú ném chưa chuẩn lắm nhưng có offensive rebound nhưng bị cướp bóng mất rồi. Hello Đỗ Thế Anh nha. Sheffy đột phá đường chuyền và có 2 điểm được ghi dành cho cầu thủ mang số 10. Kayleigh Truong cách còn 16 điểm thôi. Thảo My có screen, tiếp tục là My đột phá, pha layup hơi khó khi bị theo kèm bởi 3 cầu thủ của San Diego. 1 phút 42 giây, Sheffy chuyền ra open 3. Ném 3 thì không thành công nhưng có rebound. Sheffield nhận được bóng. Sheffy và Thảo My có screen hay quá. Một pha cướp bóng chưa thành công, trọng tài xác định là có kick ball. Kicked ball is going to be on Zags, it looks like. So Ejim comes back in for. Bóng vẫn dành cho San Diego với 20 giây tấn công. 1 phút 22 giây còn lại của hiệp đấu này. Có screen. Sheffy đưa bóng vào trong dành cho Gallagher. Cú ném mid range, cú ném airball. Này San Diego ném airball khá nhiều. Đây là Thảo My. Vẫn là My. Hay quá, một tình huống bẻ cổ chân ném 3, tiếc quá lại không thành công. Suýt thì có cái cắt highlight rồi. Kayleigh Truong đường truyền lại, tiếp tục là My. 14 giây. Ejim. Liên tục là những cú drop và sau đó là cú ném mid range ghi điểm của Ejim. Hơi tiếc cho tình huống vừa rồi của Thảo My khi đã có một tình huống bẻ cổ chân đối phương nhưng mà ném lại không vào. Rebound từ Ejim. 33 giây. Thảo My quyết định đánh chậm của Thảo My. Thời gian cho shot clock vẫn còn tới 15 giây. Chỉ chênh với đồng hồ giây của cả trận là khoảng 3 giây thôi. Vẫn là My. My rơi bóng nhưng vẫn đang kiểm soát lại được. 6 giây được truyền lại cho Eliza ở phía trong. Là pha để mất bóng của cao thủ Gonzaga. Được truyền lên nhanh. Cú ném 3 ngay không thành công rồi. Và đó cũng là tình huống cuối cùng của hiệp đấu thứ hai. Tỷ số cuối cùng là 38-20. Khoảng cách là 18 điểm dành cho Gonzaga trước khi bước vào Q3 và Q4. Vẫn đang là một trận đấu tương đối nhẹ nhàng dành cho Gonzaga trong chuyến làm khách tại San Diego. Leads it 38-20, trying to improve to a perfect 8-0 in West Coast Conference play and continue a 14-game winning streak. They've also had some great success against San Diego. Quan trọng phải có niềm tin để khán giả, đúng không? Mấu chốt ở đó. Đó là điều mà chúng ta đã nói khá nhiều về ông Park Hang-seo khi mà đến cầm tuyển Việt Nam. Đó là ông đem lại cảm hứng không những cho cầu thủ mà lấy lại cảm hứng dành cho người xem. Rồi, chúng ta sẽ quay lại với hiệp đấu thứ 3 giữa Gonzaga và San Diego. Sau khi khép lại halftime, tỷ số đang là 38-20 với khoảng cách là 18 điểm dành cho Gonzaga. Vẫn đang là một khởi đầu nhẹ nhàng và đơn giản dành cho đội bóng đen. Mọi người đã trở lại với hiệp đấu thứ 3 này thì giúp mình điểm danh lại con số là 25 nha. Điểm danh lại 25 nha mọi người ơi. Quay lại với Mivi bóng rổ chữa lành. Chữa lành thực sự. Cứ hôm nào là bọn cầu thua là tôi phải sang bình luận với Gonzaga để chữa lành con tim dỉ máu.
2 hiệp vừa rồi San Diego mới ghi được 20 điểm. Không biết là hết 4 hiệp có ghi được 40 điểm không. Ném mid range, chưa có điểm số được ghi vào rebound dành cho Eliza. Thảo Vi chuyền nhanh, Maxwell quyết định chậm lại, đưa lại dành cho Eliza. Thảo Vi nhận bóng, đưa bóng cho Ejim. Ejim ở phía trong, được chuyền ra ngoài có khoảng trống. Kaylynne shoot 3, 3 điểm tính với từ tình huống bắt và ném của Thảo Vi. Cảm giác tay tốt ở đầu hiệp đấu thứ 3. Đường chuyền nhanh, một cú floater. Điểm tiếp tục không được ghi dành cho San Diego và thủ tốt đến từ các cầu thủ Gonzaga. Trọng tài xác định là loose ball foul. Năm nay là năm cuối rồi nhé, năm cuối của Mivi rồi. Em đợi tí, làm cái kẹo nậm ho đó. The number 1, number 3, number 4 three-point shooters in the WCC. You really can't give any of them any room. Nice find. Good triple to knock down. Zags staying in rhythm. Vãi cả Gonzaga trừ 31. Nghe quả điểm số đó. Ác ôn. Kèo đấy tội không dám đi. Đột vào trong. Cú ném mid range và tiếp tục làm một cú ném hỏng. Và dẫn bóng nó hơi bị gò vấp đến từ Thảo Vi để mất bóng và cơ hội ghi điểm dành cho các cầu thủ San Diego và họ sẽ có 2 quả ném phạt. 2 quả phạt dành cho San Diego. Tây cầu 12-15. Tôi 2 tháng nay tôi không xem bảng xếp hạng NBA rồi. Ném phạt thành công quả đầu tiên của Veronica Sheffield. Phạt 2 chính xác. 11-22. Vẫn còn khoảng 40 trận nữa cơ, nhiều. Cơ bản là có lấy lại phong độ được không? Đó mới là vấn đề. Đường bóng rất tốt từ Gonzaga. Eliza, Ejim ở phía trong, được chuyền ra có khoảng trống. Kaylynne shoot 3 và một lần nữa là nothing but net với quả ném 3 của Thảo My. Quả ném 3 thành công thứ 2. My và Vi có 2 quả ném 3 ở một vị trí như nhau, một cách ra tay như nhau và một kết quả như nhau. 44-22 cũng là quả ném 3 và đó là quả ném 3 thành công đến từ Dylan Horton. 44-25, khoảng cách còn mấy nhỉ? 19 điểm à? Thảo Vi, Maxwell một quả ném 3 ngay và cũng là 3 điểm tính dành cho Maxwell. Maxwell đáp trả ngay vào một quả đào góc chính diện. Đường chuyền quá mạnh và bóng trở lại với Gonzaga. Got the answer from Horton. Horton with 7 points tonight. She is trying to track down 1,000 career points for 5 years. 7 phút 18 giây. Tiếp tục là Thảo Vi. Vi vẫn ra là người cầm bóng. Eliza có khoảng trống, một quả Kaylynne shoot nữa và lại là 3 điểm tính. Những quả 3 điểm liên tục được vã vào rổ San Diego và lại là Thảo My. Quả 3 thành công thứ 3 từ đầu trận và là thứ 2 trong hiệp đấu này. Tổng cộng Gonzaga đang có 6 quả 3 và chị em Mivi đang đóng góp tổng cộng là 4 quả. Năm 25 điểm rồi. Thảo My cầm bóng. Maxwell đưa bóng cho Vi. Vi có screen. Một tình huống phạm lỗi đến từ San Diego. Nhìn Gonzaga đánh tôi cứ tưởng là cầu năm 2016. Nhầm 2017.
6-0 run Thảo Vi hôm nay đang có 10 kiến tạo rồi. for the Bulldogs. 10 in kiến the tạo, last 6 điểm. minute of play. Cần 4 điểm nữa để có một cú double. Còn Thảo My đang có 10 điểm và 3 kiến tạo. Kayleigh Truong Thảo Vi, over to Eliza một quả ném 3 thành công đến từ Eliza. Quả ném 3 thành công thứ 2 của Eliza và đó cũng là kiến tạo thứ 11 của Thảo Vi. 11 kiến tạo. Có cách là 28 điểm rồi. Chết rồi, hôm nay lại phải cắt nhiều highlight rồi. Chuyền ra. Phá vào trong, chuyền ra ngoài một quả ném không thành công. Có rebound dành cho Gonzaga. Cầm bóng lên đang là Thảo Vi. Chuyền hay, quá tốt nhưng lại không có 2 điểm từ Angelito. Và bỏ lỡ khá đáng tiếc từ Angelito và mất một kiến tạo của Thảo Vi rồi. Hơi phí. 5 phút 40 giây. Một vào trong, ôm bom bị block bởi Eliza. Một block nữa nhưng trọng tài lần này thổi lỗi của Angelito. Horsemeyer with the rebound and putback won't go as she is fouled, and Kayleigh Horsemeyer will get to the free throw line as Olusungu Afiaki checks into the game for San Diego, and Mount Hybens comes in for Gonzaga. Ejim là có 3, Ejim ít đến 3 lắm. 11 kiến tạo, 6 điểm. Cho Vi thêm 4 điểm nữa nào. Và thành công. Kayleigh, one of the better free throw shooters on this tour. Đang bước lên vạch ném phạt. Đó là Horsemeyer. Hai quả chính xác của Horsemeyer. She hits both free throws and it's now 53-27, 5:33 to go here in the third. Truong, Hollingsworth back to Truong. Works back on the right. Và cầm bóng không chắc của Eliza và để mất bóng vào tay của đối phương. 2 điểm dễ dàng được ghi dành cho cầu thủ mang số 10 của San Diego. Đó là Horton. Maxwell ném 3, đáp trả lại với một tình huống ném 3 điểm của Maxwell. Quả 3 thành công hình như là thứ 3 của Maxwell. 56-29. Có điểm được ghi dành cho San Diego và timeout đến từ Gonzaga. Điểm số tiếp theo của Horton. Có cách bây giờ là 25 điểm. Một timeout cho nó bó cẩn đến từ cô Lisa. Timeout cho các trò nghỉ ngơi thôi chứ có lẽ tầm này không timeout cũng được. Dylan Horton went on a little bit of a run. Gonzaga and San Diego ended up calling a timeout. Rồi, quay lại với trận đấu nào. Maxwell, một cú ném 3 ngay. Tiếp tục là 3 điểm của Maxwell. Maxwell again from beyond the arc. She now leads the Bulldogs with 16 points, 59-31 lead. Zags are an unreal 7 of 7 from three-point land in this half. You're looking at that timeout after a made San Diego bucket. Ném không thành công của San Diego. Horton made a basket, and then on the other end, it was a wide-open look for Maxwell. Cindy Fisher going up to Harson Brown-Carr, who was the closest defender, saying you've just got to get out. Eliza. Giving up a wide-open three after a thành công đến từ tình huống layup của Eliza. Một phá vào phía trong, một cú pull up mid range. Vẫn chưa có điểm của Sheffy. Cứu bóng hay đến từ Maxwell. Thời gian của hiệp đấu thứ 3 còn khoảng 4 phút. Maxwell lại có khoảng trống, một quả ném 3 nữa và tiếp tục là nothing but net. Trong hiệp 3 này Maxwell ném 3 gần như là không trượt. 5 quả ném 3 thành công, 5 trên 9. Và bây giờ là 19 điểm của Eliza. À quên nhầm, của Maxwell. Lộn. 5 quả 3 rồi.
in the third quarter. Maxwell with 4 of those Không threes có bay cót. ends up wide 15 open giây. once again. It's just consistent defensive breakdowns right now for San Diego. Đột phá phía trong. Đường truyền dành cho cầu thủ mang số 24. Một cú floater tiếp tục hỏng. Rebound từ Ejim. Cầm bóng lên của Mi, đột phá đường truyền vào trong cho Eliza, hơi khó rồi. Bóng trở lại với San Diego. Đang dẫn 31 điểm này. Kèo handicap trừ 31 ạ. Sheffield 2 phút 50 giây. Kayleigh Horton để rơi bóng rồi và cướp bóng từ Eliza. Mi là người có được bóng trong tình huống này. Bình tĩnh xử lý, đường truyền nhanh. Maxwell qua người, đột phá vào trong, một pha layup, phạm lỗi cản người và sẽ là 2 phạt dành cho Maxwell. Ôi, chị cầm phất thần hồng này có vẻ nhiệt này. Maxwell will get hit with the foul, her second personal, 4th team foul, and we're going to go to break. 31. Gấp đôi số điểm luôn. Gấp đôi yêu thương luôn. San Diego họ có bonus rồi này. Nhưng mà có lẽ để câu lỗi cũng không phải là điều đơn giản. But have a huge lead, 62-31 over San Diego. Alongside David Gentili, I'm Braden Soprano. Thanks again for tuning in to women's college basketball in the West Coast Conference on ESPN+. Chuyển ra góc không độ, có khoảng trống một cú ném mid range và 2 điểm tính được ghi tình huống ra tay vừa rồi của Horsemeyer. 33-62. KPI 40 điểm sắp hoàn thành rồi. Thảo My. Ejim. Ejim đột vào trong. Tình huống xử lý đã có lỗi của San Diego và 2 quả phạt dành cho Ejim. But Maxwell has had an unbelievable quarter in the third quarter. Has surpassed Ejim for most points scored on the Gonzaga Bulldogs tonight with 19 points, most of them coming from the three-point line, 5 for 9 on the evening, but a perfect 4 for 4 here in the third quarter. And Gonzaga as a team has made 8 consecutive threes. They have more three-pointers in that 5-minute, 20-second stretch of this quarter than they did the entire first game against San Diego, an 85-67 win back on January 13th. A big part of that, Maxwell was in some early foul trouble most of the first half. Rồi là 2 quả phạt đầu tiên trong trận đấu này của Ejim. 64-33. Cách vẫn là 31 điểm. Both free throws are good by Ejim. Tespini. It's now a 64-33 lead for the Bulldogs with just over 90 seconds to go in the third quarter. Đang là những lời cổ vũ đến từ các đội cổ động viên bên phía San Diego. Và cũng hy vọng là đội bóng áo hồng này ghi được nhiều điểm hơn tí cho nó hay. Chứ Blue Out mạnh quá thì cũng hơi mất khách. Có khoảng trống, Thảo My đột phá vào trong, vẫn đang là My. Chuyền ra dành cho Kayleigh, chưa ném, quyết định ủi vào, không có lỗi. Nhưng trọng tài cuối cùng bắt lỗi tấn công. Tấn công của Kayleigh. That'll light up a bench anytime in basketball. So an offensive foul against Stokes. Cách đang là 29 điểm. And San Diego gets the ball back. Zags with 5 fouls. Ở nhà sân cũng có khách, sân vắng. Offensive foul. Lỗi tấn công của San Diego. Tiếng turnover này có lẽ nó phải là thứ 10 mấy rồi. Get Sheffy for the push-off. You can hold that armbar out. You cannot extend it, and that's what the referee said that Sheffy did there. Thảo My. 13 turnover của San Diego. Gonzaga cũng có tới 9. Tiếp tục là My. Chuyền ra Kayleigh, còn 21 giây cơ. Bree. Chuyền không thành công của Bree. Outlet pass rất nhanh. Có kịp ghi điểm không? Bị block bởi bên Salabian, nhưng trọng tài cuối cùng là xác định.
Thôi, tại vì mới mất linh nên mọi người điểm danh lại cái nhé. Điểm danh số 25 để chúng ta theo dõi hiệp đấu cuối cùng của trận đấu này giữa Gonzaga và San Diego. Tỷ số đang là 68-37, khoảng cách là 31 điểm nên cho Gonzaga. Mọi thứ nó quá đơn giản rồi. Maxwell một quả ném 3 nữa. Này thì không thành công. Rebound dành cho San Diego. Chuyền của Waskovic, tên khó đọc thế. Waskovic. Thảo Vi. Maxwell. Đây là Kayleigh Truong. Bóng fake hay từ Kayleigh Truong, đường chuyền ra ngoài. Ejim có ném 3 không? Không ném rồi. Đột vào trong và một bước đi rất đẹp, mỗi tội layup lại ra ngoài. Outlet pass, đường chuyền nhanh. Sau 2 tiếng dứt điểm thì cũng đã có điểm số được ghi dành cho Casey Newbert. Sau 8-39. Ejim. Đây là Kayleigh Truong, chuyển cho Destiny Burton. Có khoảng trống, một quả ném 3 ngay của Vi và thành công. 3 điểm tính với một cú ném sọt rổ của Thảo Vi và cần 1 điểm nữa thôi để có được một cú double dành cho Thảo Vi. 9 điểm và 11 kiến tạo rồi. Quả ném 3 quá đẹp mắt. Cần một tình huống ghi điểm nữa thôi. Không thành công, rebound từ Maxwell. Nào, chuyển cho Vi làm nốt 2 điểm nào. Đây là Kayleigh Truong. Ejim. Đây là Vi. Vi đột phá vào trong, layup bị phạm lỗi và có thể khẳng định là Thảo Vi sẽ có cho mình một cú double khi mà bây giờ Vi sẽ được bước lên free throw line. Một động tác ra tay rất đẹp đến từ Thảo Vi. Có thể khẳng định là có double rồi. Kiểu gì ném 2 quả thì ít cũng phải vào quả chứ. Mình nghĩ là vào cả hai. Giật thế. Hôm nay cam cận của bên sân này nó cực giật luôn nhá. Không quay nổi cam cận. Cười rất tươi đến từ Vi khi mà mình sắp có một double. Ui, xinh đấy. Cười tươi đừng hỏi luôn. Field goal này 50%. Ui, hỏng một pha mất rồi. Chắc chiêu phạt 2 nào. Xinh lắc cả cam. Ơ kìa, trượt cả 2 phạt của Vi. Vẫn chưa có double. Không sao Vi ơi. Mình ném trượt 2 phạt thì mình ném 3 thành công luôn. Giống Giannis. Giannis cũng trượt 2 phạt xong ném 3 vào. Maxwell. Mình chuyền ra. Vi ở ngoài kia. Không có điểm được ghi. Rebound dành cho San Diego. Không sao, còn tận 7 phút rưỡi nữa cơ. Có 2 điểm thôi mà. À nhầm, 1 điểm chứ. Có lẽ là Vi hứng khởi quá, đợi quả triple, đợi quả double, quên mất ném trượt mất 2 quả phạt. Hơi mất tập trung. Quả ném 3 không thành công. Ơ kìa, đỏ thế. Ôi, tiếng khá đỏ bóng đến từ tiếng ném vừa rồi của Waskovic. Thảo Vi. Tiếp tục là Vi, đừng chuyền cho Destiny Burton. Có lẽ là Vi biết mọi người đang chờ đợi cú double của mình nên là muốn mọi người chờ thêm một chút nữa. Mọi thứ nó không phải quá dễ dàng. Khó khăn một tí nó mới hay. Đây này. Đây là Vi này. Tiếp tục là Thảo Vi đột phá vào trong. Một cú mid range. Và lần này thì là 2 điểm dành cho Thảo Vi. Tôi biết mà. Vi muốn mọi người chờ đợi thêm một tí. Lấy một cú double bằng những quả ném phạt có lẽ nó không hay lắm. Nên là Thảo Vi quyết định bằng một cú ném mid range. Và bây giờ là double. 11 điểm và 11 kiến tạo dành cho Thảo Vi. Vi trêu mọi người tí thôi. Vẫn uy tín. Clay O'Connor đột vào trong, một cú ném mid và cũng là một cú ném hỏng.
Ném dễ quá không thích, thích ném khó tí. Xác định là bóng dành cho San Diego. Look at the Waskovich three. Went off the back end of the iron, tipped all the way back up, went above the box, off the glass, and perfectly through the cylinder. That's one of those ones you want to go find the facilities crew here at USD and give them a little love tap after the game. Keep those rims nice and loose, help those shots fall. Có 2 điểm được ghi dành cho San Diego. Cách vẫn đang loanh quanh ở mức 29 điểm. Biên đã có lỗi với Bree và ném phạt, quên nhầm, bóng biên dành cho Gonzaga. Ejim và Eliza nếu như mỗi người có thêm 2 rebound nữa thì cũng sẽ là có double. Cả hai đều đang có 8 rebound. Eliza là 11 điểm, còn Ejim là 14. Thảo Vi tiếp tục là Vi, đường truyền cho Eliza. Eliza một quả ném 3 điểm thành công và thêm một kiến tạo nữa dành cho Thảo Vi. 12 đường kiến tạo và cũng là 14 điểm của Eliza. Mọi thứ đang có vẻ tương đối đơn giản. Đột phá vào trong, lấy 2 điểm dành cho San Diego và ghi điểm là của Horstmeyer. 76-46 vẫn là 30. Thảo Vi, thời gian còn khoảng 5 phút 20 giây thôi. Đây là Eliza. Hoiberg có khoảng trống, chưa ném. Tiếp tục là Vi. Hôm nay thì dàn starter đều đang có trên 10 điểm rồi. Đường truyền hay. Eliza bị phạm lỗi và sẽ là 2 quả ném phạt dành cho Eliza. Dylan Horton checking back into the game for San Diego. Take another look at the Horstmeyer play. Nice layup. She's been great underneath the basket tonight. Đấy, hôm nay cam cận này cam hơi đều. Cứ zoom vào là giật á. Cam này chắc cam mua ngoài chợ rời rồi. Một phạt không thành công. Ném 2 phạt đều hỏng của Eliza. Khá lạ nha, cứu được bóng này. Lại corner kick ra. Bree một quả ném 3. Không có 3 điểm được ghi. Nhưng hôm nay ném phạt không được hay lắm. Trượt hơi nhiều. Riêng nãy giờ là trượt 4 quả phạt rồi. Kayleigh Horton. Couple of dribbles between her legs at the top of the key. To Horstmeyer around the horn. Chuyển xuống đáy và có 2 điểm được ghi dành cho Kayleigh Horton. 76-48, cách còn 28 điểm. Ezrito đang chuẩn bị được vào sân. Và để mất bóng từ Eliza. Cướp bóng tốt từ San Diego. Chuyển của Vakovic. Waskovich near side Horstmeyer flips it to Newbert. Newbert working against Hollingsworth off the screen from Afiaki. 12 giây. Horstmeyer. Far side wing, 10 seconds to shoot. Horstmeyer chuyền ra, quả ném 3 ngay. Ném 3 này không thành công đến từ Vakovic. Nhưng vẫn sẽ là bóng xuống dành cho San Diego. Có một tiếng gọi timeout đến từ San Diego. Cách vẫn đang là con số rất lớn, 28 điểm. Rồi, chúng ta sẽ quay trở lại với hiệp thi đấu cuối cùng. Với 3 phút 50 giây còn lại của hiệp đấu thứ 4. Thắng thua thì có lẽ là cũng đã được khẳng định rồi. Chúng ta sẽ xem những tình huống cuối cùng sẽ như thế nào mà thôi. Cách bây giờ vẫn là 28 điểm và gần như là không thể gỡ của San Diego. Thắng lợi gần như chắc chắn nằm trong tay của Gonzaga rồi. Những phút thủ tục thôi. Newbert.
Vakovic đột phá vào trong, không có điểm được ghi. Ezalito là người có được rebound. Thảo Vi có hỗ trợ từ Eliza. Đây là hai bên. Resolver đột phá vào của Bree, đột phá và layup tay trái không có điểm, khá đáng tiếc. Bóng xuống dành cho Gonzaga. Not only atop the WCC, not particularly close. They're averaging a margin of victory 26.6 per game in conference play. Cười nức nở luôn. Cười tươi như được mùa ấy. Đúng là có double khác. Sẽ là bóng luân phiên. Bóng lên dành cho San Diego. I don't see anybody keeping pace with these Bulldogs as we hit the back half of WCC action. So a turnover after the alternating possession. The Bulldogs have won 20 of their last 21 games on the year on a 76-48. Điểm số vẫn như vậy. Sau timeout thì hai đội vẫn đang chưa ghi điểm. 3:05 to go. Tharp works back to the right. Finds Horton. There's Newbert. Có khoảng trống. Đường truyền lại ở phía sau. Tiếp tục có đột phá vào trong của Horsmeyer. 7 giây. Thiếu luân bóng nhưng điểm số thì vẫn không được ghi. Bắt bóng không tốt của Bree và vẫn sẽ còn bóng biên dành cho San Diego với 20 giây tấn công. Bây giờ thì Thảo Vi cũng đã được rút ra nốt rồi. Lúc này thì chắc là dàn Ben vào sân thôi. Kết thúc trận đấu với 11 điểm và 12 kiến tạo. Rất ok. Với một cú double. Cướp bóng từ Kayleigh Truong. Resolver. Destiny Burton. Ezalito. Đây là Clay O'Connor, còn tới 17 giây. Tiếp tục là Bree. 9 giây. Clay O'Connor đột phá, layup và trọng tài xác định là traveling chứ không phải là end one. Vì đã cởi cả hitband ra và khiếu nại với trọng tài rằng quả đó phải end one chứ. Nhưng trọng tài thì nói không. Hai đội đứng điểm được 2 phút rồi. Left side, elbow for Waskiewicz. Horsmeyer. N1 dành cho Horsmeyer. Không, chính xác là pha ghi điểm của cầu thủ mang số 21, đó là Afiaki. 2 điểm và 1 quả phạt cho Afiaki. Looks like she's going to be okay. Sungu will go to the free throw line. Mesle Sungu Afiaki này đang có 4 điểm. Ném phạt không thành công, rebound cho Kayleigh Truong. Còn 2 phút nữa. 16-50. Cách đang làm 26 điểm. 2 phạt dành cho Bree. Phút cuối nhưng mà hai đội vẫn đang phòng ngự rát và liên tục cho nhau ném phạt. 22 minutes against Portland. Big reason why she's seen some more minutes the last couple games. Foul trouble for the bigs that we talked about. That was a big story for San Diego in this one with Harson Brown-Carr. He gets some more minutes out of Riston, who's missed some time recently, and some more from Afiaki. But một pha thành công của Bree. Games against the Zags this year. Bree Salenbine at the line after she drove left side and was fouled. Makes her first free throw to give the Bulldogs a 77-50 lead. Chính xác. 78-50. 1 phút 48 giây cuối. Thủ tục thôi. Vẫn đang là những tiếng cổ vũ dành cho San Diego những phút cuối này. Bóng dành cho Ezalito. Resolver.
Tiếp tục là đột phá từ Bree. Lái một vòng truyền ra cho Claire. Đây là Kayleigh Truong. Lại là Bree. Bree ném 3 điểm tính dành cho Bree Salebier. À không phải, nhầm. Quả đấy ném trượt. Nhìn tưởng sọt rổ ạ. Ôi, quả đấy là trượt ra ngoài chứ. Không có 3 điểm. Vẫn là 78-50. 1 phút. Chết rồi, hoa mắt rồi. Ném không có điểm của San Diego. Sau đó banh shot cũng trượt luôn. Ezelito. Đây là Bree. Destiny Burton. Đường truyền có khoảng trống, một quả ném 3 nữa. Lần này cũng không thành công. Rebound từ Kayleigh Truong, còn 38 giây. Destiny Burton. Có một pha banh shot ghi điểm hay của Destiny Burton. 80-50. Cách là 30 điểm. Đội tấn công có lẽ là cuối cùng của trận đấu này. Đường truyền từ Gallagher và có 2 điểm nữa được ghi dành cho San Diego. 18 giây, có lẽ là Gabeck Tham ở đây thôi. Chính xác là Gabeck Tham. Và trận đấu khép lại giữa Gonzaga và San Diego. Tiếp tục là một thắng lợi của Gonzaga tại WCC. Record là 8-0, còn San Diego là 0-8, 80-52. Khoảng cách cuối cùng là 28 điểm dành cho Gonzaga. Trong một trận đấu mà dàn starter của đội bóng này thi đấu quá tốt, với tất cả những điểm số đều trên 10. Thảo My có 12, Thảo Vi có 11, cộng với